resume, you got too much certificate or license. Okay, so that's reduced down the opportunity. Don't assume that you got so many things and leave it on there. Depend on location, depend on who you apply for. Nếu mà anh em mà nào apply cho chính phủ á, you go ahead overload. You load everything that you got. Never private. Okay. Mà khi vào trong nó rồi á, mình nói cái này nha. Sau này mà có làm DC tới rồi, có DC tới rồi, mình vẫn làm cho nó. Mà sau này anh em thi được cái German hay là cái DC first, là mình đưa cái bằng này cho nó, mình nói nó, oh, I just got a DC first or German. Oh yeah, we'll give you another $3. Hiểu chưa? Bây giờ mình đi apply chứ, mình show hết chứ, mình có bằng hết trơn rồi, mai mốt mình có bằng mà mình show cho nó, oh, you don't get a raise. Does it benefit us or not? Yeah. Okay? So when you apply job, put only what you need on the resume. That's the benefit. Okay? Alright, enough talk about this. Let's talk about the classroom now. Okay. Hôm nay anh Châu không tới ta? Nói đợi trên đó anh có thể tới trễ. Ông làm overtime hả? Chắc vậy. Anh Linh thì không tới được. Anh Linh hôm nay ở nhà học bài. Ủa anh mấy thi thôi? Năm tay. Thứ bảy thì sao? Thứ bảy. Yeah. Oh, by the way, cầm bài nó là ngủ rồi. Nô ảnh đâu, tại vì ảnh là good mà. Ok. Yeah. Cầm nó là ngủ rồi. Chỉ có sợ mình đang sợ thôi. Hai anh đang so kè, anh Linh với anh Minh nó đang so kè. trên WhatsApp cũng so kè mày, đi thi cũng so kè với nhau. Giờ bên đưa ra hai trường của ba là mình vô. Hey, Yeah, but you fail, you have to. ở trong cái DC tớ, anh em nào có thấy cái question là 3 pass, 4 pass boiler? Thì không, cái đó của cái thằng Maryland có, Maryland Tết có. Nó hỏi là mấy pass? Nó hỏi em 4 pass. 4 pass hả? 4 pass and ở đầu hay là đuôi? Đúng rồi, ở cái DC first á là nó hỏi 3 pass. Ok. Bữa anh Châu nói mà em cũng quên mất tiêu. 4 pass nó ở đầu hay là đuôi? No. Yep. Ok, cái thằng mà cái file á, là cái đầu tiên. 1 thuộc là 2, 3, 4 thuộc trả lời ban đầu vậy đó. Vì cái nasal file đó cái đầu tiên á, đi đây là 1 rồi, trả lời là 2, 3, 4. Đúng rồi. Yeah, vậy đó. Mình nhớ vậy sao mà không cần nhớ nữa. Cái lửa thổi như là cái 1 á. 2, 3, 4. 4 là trở lại Nó đi ngang qua, xong nó đi ngang qua một cái nữa, nó đi lên ngang qua một cái là 3, nếu mà đi lên cái là 4. Mà nếu mà hết rồi là đi ra đâu? Lên start. Okay. But they ask you front or back. Đúng rồi. Okay. Remember that. They ask you front or back. Nó lẻ thì mà bạn làm sao? Mà nó chẳng thành trước. Làm lớn xíu nha. Anh Đồng, nó số lẻ thì nằm ở trước. Đúng rồi. Còn số chẵn thì nằm sau. Yep. Bạn đi này số lẻ đúng không? Thì nằm sao đi lên. Yep. Nó dễ nhớ lắm, không cần phải nhớ. Đó rồi cái kinh nghiệm thầy chia sẻ vậy là rất là dễ. Cứ nhớ số chẵn. Dốt mà không phải nói, chuyện sao mình nhớ. Okay. This is what. Cho lên tí nào bạn. Right. This is one help. Nó go out the back and front. So first the one path. Mình được. Go to Cái này back. không phải à. Second path, go back here. Go up front and in front. Right? Right. Okay. You see the water level in here, guys? You see the 2 nozzle spray? Single là nằm sao? This is the vent. Nổi lửa đằng sau đi lên. Continue perch vent. Second Okay. path. Đi lên đằng front. All his name here you got to remember. Okay? No. Dần tí. No he talk. Okay. Now, on the steam operation, khi mà các bạn đi phỏng vấn á, okay? Because you hold the Deaerator now, right? So if they ask you some of the name on a component on the tank, you have to know. Okay? Tại vì mình cầm cái Deaerator mà. Khi mình apply job á, ví dụ có 3 thằng panel in the building,
mỗi thằng nó hỏi 2 câu về steam operation thôi. They ask you for the name. They will ask you, where is the continual purge vent located? Continual purge vent. Purge là gì? What's the mean purge? Đẩy ra. Release, right? So that means they have a release valve, right? Right? Now, what is the purpose of this vent? Why they release? Why? Tức là nó đẩy mấy cái gas trong ra để nó prevent explosion, something dirt, everything, gas, everything. To take it out, yeah. Purge vent doesn't mean anything like air in the system or anything that is inside there that make a steam bound, it releases it out. Okay? Where is the vent located? How high is it located? On the top. On the top, the higher point. The answer on the test, the vent is located at the higher point, not on the lower point. Because where's the air go? The air go on top. Okay? Now, during your inspection, if you see the air vent, they have water leaking out, like not leaking real bad, but you see wet water drip all the way down. What's the sign? The condensation. The vent is not sealed. It's air coming inside there. The ball push back up, right? If the ball is pushed, but it's not sealed, so there's trash inside. The ball like a marble, what's called PV marble, like a ball bearing, very round, push up, and then the hole have trash or some calcium built inside, and then it won't sit right. So from time to time you see the water, air all coming out, and the water push out to the drain. If you see something like that, you gotta replace water right away. Okay? So air vent is located all the way on top, guys, remember. Okay? Now, there's another question. How high is the safety valve located? This is the safety valve. Safety valve. How high is the safety valve located? And where is the safety valve located? Top where? The safety valve located top of the condenser, top of the boiler, top of the evaporator, top of the boiler. Okay, top of the boiler. Okay? How often is the safety valve test? You just got this. Annually. Manually. No. Annually. Annually. Okay? Who authorized to test the safety valve? 25%. No, the manufacturer. No, man, they did the test and verify for. Is it on the Person from the manufacturer. Is it on DC? Một cái là boiler inspection với một cái là verify của thằng boiler. Boiler inspection thì không đúng, nó là verify của Manufacturer person. Okay. Where is the overflow trap located? This is overflow trap. Overload trap. Behind Behind the boiler is in the top, in the middle, and the bottom on the sides. Right there. And what is the purpose of the overflow trap? Anything is above here, right, to get flush. is overflow coming out. Right. Okay? Anything is the water above here, what happened to the trap? Trap. It Stop flushes. fill. That means this overflow trap is open and release it. Water addition nó đi ra không? Okay? Flow trap. Okay. Overflow trap. Stop fill. Okay? Now, if this thing, how do you test this thing? Yeah, stop fill open. How do you test overflow trap? You add water to the boiler. Man, that's boiling, so that's right. You add water to the boiler, and the boiler went up, and then open the overflow trap. If not open, what happened? It's stuck. And how you add the water to the boiler? Open what? Feed water. Open and feed water. Is it bypass or automatic? No, you don't bypass. Bypass. Okay? You auto bypass, and then when you open it,
let's say they have a side glass right here. You can see it, the level go up, right? Mhm. Okay? Add the water until it go about over this and then it will release. If not released, that means that the overflow is not working. Okay? So how often you should check that? On the PM on each building is different. Every 3 months? Every 6 months? No, every 3 months. It depends on how much do you use in the tank. If you use 365 days a year, you gotta do monthly. Okay? Now, yep. Pressure reduce valve. Who is authorized to adjust pressure reduce valve? Qualified person. Qualified person. And who is a qualified person in the power plant? Chief engineer. Chief engineer. Okay? Before you do anything, you got to ask the chief. Hey, chief. Okay, now. Yeah. Now, on the pressure reduce valve. Okay. When you adjust the pressure reduce valve, you need to record the pressure, old pressure. What was there before? Let's say it's 120. Let's say it's right here. It was at 120 psi. Okay. Now you ask the chief, hey chief, how much pressure do you want me to increase or reduce? Let's say he want to increase. Hey chief, how much pressure do you want me to increase? He asks you for 125 psi. So it's right here. There's a nut, a bolt. Counterclockwise is what? Is increase or decrease? Decrease. No. Increase. No. Increase. Clockwise. Clockwise is what? Blue. Clockwise để theo cái đồng hồ đó. One person. Clockwise is increase or decrease? Decrease. Okay. So you need to do clockwise. Increase. Right? So you need to counterclockwise and increase. Counterclockwise and decrease. Okay. Yeah. Counterclock can go down. Now, Yeah. to increase this bolt, okay, you need to do slowly. Okay? Marker, black. It's not black, white. Because the bolt is black. So use white. You need to mark the direction. How much do you turn? Because you turn too much, it's overpressure. Because the valve is rating for 130 psi to pop, right? Right? The safety valve. Okay? The cheap one's only like 5 psi. You got to be careful when you do this. You don't want that safety really valve to pop. So when you adjust up here on the bolt, okay, make sure you mark, you turn by how many inches, okay? Do slowly, okay? Now when you turn, this right here, it will move, okay? The number will move, okay? Turn it, blow down the boiler, let the pressure stabilize, see where it go, and turn it again. Until you get a 25 psi, 125 psi, okay? Do slowly, blow down the boiler, it'll blow out the tank, whatever it is. Let the pressure stabilize, see where the pressure at, and do it again. Okay? So this valve is very important. I see a lot of people mess up this valve a lot. Normally the chief will not allow you to do unless he trusts you, he trained you. The chief is authorized to do that. Okay? Now, don't worry about this valve. This valve here, the pressure reduce valve, always have another valve right here. Okay? We did about yesterday, right? Không, cái đó là Tại sao nó có hai cái valve hai bên? We did it yesterday. Why do you have The same the yesterday. We had a ton of water. in case this thing is broken? Did it Deaerator. This right here? Deaerator. Close, right? To isolate and then replace the pressure reduce valve.
anytime you see the pressure reduce valve, there's two valves on the side. Gate valve or bowl valve to shut off. Okay? So they ask you this question here. On the reduced valve, which type of valve is close to the reduced valve? Or what type of valve is between the reduced valve? A, glow valve. B, gate valve. C, bowl valve. D, all of the above. See how they trick you? C. See? Oh, there's got to be gate. Đây là gate vào đó. Gate Bowl. valve. Tại vì bowl valve, bowl valve đâu có xài cho steam được. Yeah. Bowl valve anh bỏ vô steam là ở trong cái bowl valve nó có nhựa trong nó đâu chịu nổi. Đây là rubber inside. Yeah, so gate valve is the question. Okay. If the gate valve is back seat, what happened? Did I answer the question? It's full. Only open. Fully open. Fully open. Nó có hỏi anh có câu này không? Không có hỏi câu này. Vậy là mấy đứa thi trước có hỏi không? Không có được. Câu này không có được hỏi. Hùng có hỏi không? Không nhớ. If the gate valve is back seat, what happened? Mình có hỏi mình. Vừa rồi nó không nhớ đâu biết. Vừa rồi nó không biết. Vừa rồi nó có nhớ đâu biết. Nhớ cái quên mẹ hết. Quên cái quên. Anh Hải. Không có động cơ dành. Tôi nhớ là cái vừa rồi nó để mình một cái vào, cái ghét vào á, nó để cái vào chứ nó không có để cái vào nãy của mày, mà để mình cái ghét vào, mình để ngược kìa nè. Tại vì cái đồ dặn vào á thì nó đứng lên nhiều, nó để ngược, nó để nằm vậy nè. Nó hỏi cái tên hỏi sao? Thì nó không nhớ nhưng mình nhớ cái ghét vào, nhớ cái ghét vào để nằm vậy thôi. Giờ của mình có rồi. Hồi trước đó thì thấy. If the gate valve is back seat, it's open. Now, this gate valve here is on DC first. They ask you. Yeah. I don't know why they borrow to DC. Bây giờ cái đó nhớ dai rồi. Okay. Cái vào rồi nhớ. Nhớ chưa? Yeah. Okay. Nó là bác sĩ là cứ là full open thôi. Yep. Okay, guys. How? Quên luôn. Cái anh nhớ lần sau nó có hỏi gì vào Đồ bắt nó phải hỏi chứ. Okay, guys. What is this over here? The main They call it manhole or inspection hole. This is the same. The main injection. Yep. Now, on boiler they have 4 locations. 2 on top, 2 on the bottom. Okay? Now, anytime you open this, what do you need to know? What do you need to know? That boiler drain. Boiler drain, one thing. Now, how you drain the boiler? How do you shut down the boiler? How do you shut down the boiler, sir? Turn off the power. Turn off the fire. He just passed his test. No, turn off the fire. Okay, turn up the fire. Setting. Turn up the fire, not turn up the power, okay? Turn off the fire. Now, after you turn up the fire, you do what? Lock out, tax out, right? You need to isolate all the valve that supply to the tank, turn everything off. And each valve you turn off, what do you need to do? Tax out and lock out. How do you tax out, lock out? On the valve, it have a tag. It have a tag, who did it, who shut it off. Sometimes locked, especially the steam valve, guys. You don't joke with steam valve. When you lock out tag with steam valve, you have to have a big tag. You have to lock, you have to let everybody know. The going is let everybody know to do that, okay? Now, how long after you turn off the fire, how long can you wait to open the boiler? 48 hours. A, 48 hours. 48 hours. B, 16 hours. C, 12 hours. D, 8 hours. More long is good. More long is Hey, 48 hours. More long, more setting. Càng lâu càng tốt. 48 hours. Whoop. You remember this question? No, I don't. 24-hour period. I said, 'cause I know that 48 hours, that's too long. That's too long. 24 hours. Minimum is 24 hours. 24 Not 8 hours. Okay? Yes. Now, if your boss, Từ 2 ngày đến 3 ngày. yep. If your boss tell you, oh, shut it down and then drain it down right now and open it, you have the right, sir.
I have to do by the code. I have to wait 24 hours, sit 24 hours. Even though there's pressure in there, we need everything to cool down. Okay? Now, after 24 hours, what happens? We start draining down slowly. Okay? Right? Here's the question here. During 24 hours, okay? You drain it down. You wait, after 24 hours, you drain down. Or you drain down during 24 hours. What's the difference? Wait for 24 hours? During 24 hours. What's the difference drain out? What's the difference? So See, you ain't the want water to still hot. sit like that, right? Ah, right there. Yeah. You gotta drain it. While Because you drain while the temperature is hot. Why? When you drain, the temperature is hot, all the sediment is come out a little bit. If you wait, sit 24 hours, what happens to all the sediment? It's It- yeah, it sits and get corroded. Yep. Okay? So you don't want that. Okay? So the difference, drain later and drain now. Yeah. Okay? Now, if during the interview, if anybody asks you about boiler drain now, you need to tell them. Okay? Sir, there's a lot of sediment inside the boiler. I'll shut down the boiler, I take out, lock out, but I drain down slowly to blow out all slug and sediments during 24-hour period. Because I'm not going to sit for 24 hours and then drain after that. Because all sediment is sit hard on the bottom. How about what if the boiler is too hot to train to the, you know, like What the word says, slowly. slowly? Okay. Okay? Slowly. Okay, slowly. You can drain down with slowly. Because after you drain down, the boiler's still hot, guy. You can open it. I'm telling you. Because the thing I mean, Okay. because the waters go down to the How drain much system, they're gonna damage how the much drain notice system. is notified the inspector to inspect the boiler? A, 72 hours. B, 48 hours. C, 24 hours. D, 8 hours. How much notice is the inspector need to know? 48 hours. 48 hours. Okay? Then how much advance notice is 48 hours, not 72. Okay? But before you drain it out, I'm sure the chief was already scheduled. The inspector, you don't worry about that. The inspector need at least 48 hours to schedule. Okay? Now, we'll never talk about this for a long time. Okay? Oh, pick it out. Okay. Alright, another thing. This one right here, it will ask you on the DC first. Scrubber, where is the scrubber section located? It's in the bottom. This term here is on DC third. Oh no, I'm sorry, DC first. Okay, this question here. Okay? But you're not ready for that yet. Okay? Alright. Low pressure steam supply. What did I say? You have low pressure steam supply here, and on top of here you have what? TRV. TRV. Why TRV there? Because they're reduced to low pressure steam, right? Yeah. That's why I told you. When you change this, either counterclock or clockwise, it's right here. 12 psi hả? Yeah. Under 15. Under yeah. 15 PSI. But Is that- but that's good at 12 psi. That's It's good. under 15 PSI, low pressure or high pressure steam? Low pressure. Low. Yeah. How about 16? 16 high. High. Yeah. How about 15 and 0.5? Just under 15, that's a low. It's very tricky. Yeah, right. This is the question I asked you. What is the low pressure steam? A, 16 PSI. B, 15.5. C, 15. D, 14.5. You need to pick one. It's very tricky. But they say under 15, that's mean 14.5, right? What do you want? They say under 15. Thì đúng rồi, nhưng mà dưới 15 Under 16 PSI. Right? dưới, Yep. dưới 15 lâu, 14 mấy là lâu. Hey, that's a bit tricky, a little bit, Yeah. not like that, man. 14 9 cũng lâu. Yeah. Anything, guys. Cái manhole, cái gasket đó, nhớ nha, trước khi mở ra, you have to have a gasket, guys. Do not open the manhole without looking for a gasket. If you don't have it, chief, can you order for before we open it? Because the gasket take a long time to order. Okay? Order take a long time. Now,
If the government have account or private section have account, if you don't know where it is, go straight, drive your car, go straight to the boiler store and pick up one. Because it's next to you like 30 miles away. But it took like them 2 weeks to ship it to you. We cannot give back the gasket. No, you can't. You Bao cannot. nhiêu thì xưa mà mở ra. Okay. One more important thing here. Before you replace the manhole, it's come my experience, okay? Ming, remember this too. Yes, sir. Do not take a screwdriver and scrub around a gasket. Do not. Tại vì mình lấy cái dấu của nó ra là cái dấu nó là in sẵn luôn rồi. Nếu mà các bạn mà lấy cái screwdriver hay là razor blade trying to clean up all that thing, when you put a new gasket, it have a leak. Because everybody think that, oh, I open a manhole, let's clean around it. Okay? Don't clean around it. Yeah. Use a new gasket. The new gasket do not have oil WD-40 on it, please. If you're working with your hand, when you put the gasket in there, make sure it's very clean. Because the oil go inside a little bit of gasket, when the boiler is energized, that oil there would damage the Hồi gasket. xưa mình với nơi mở cái manhole này thì khi một thời gian 1 năm á, là nó hít vô cứng, nó bắt đầu khi mở cái nắp ra thì hàng đê á, thì nó công nhận nó giỏi cái đó, nó lấy nước á, nó xịt vô nó đợi chừng khoảng mà cỡ nửa tiếng đồng hồ à. Hot water. Ghi cái nó ra, Vì cái ra, ghi cái nó ra. Hot water. Tại vì nó hít vô, nó thời gian nó hít vô cứng, cái mình xịt nước vô, không có nại, không có làm gì, tại mình nại mình cào nó sẽ bị trầy thì bỏ Sen, cái sen. mới vô nó hơi án. Cái xịt nước rồi. Sand right. Xịt nước đợi đó chút khoảng nửa tiếng cũng được. Nước nóng nước lạnh. Hai thằng đi uống cà phê cho đã lại cái là gỡ cái ra. Nước nóng nước Nước lạnh. lạnh nước nóng được tùy theo anh uống nước gì cũng được. Ở trên đó có nước nóng, bỏ nước nóng thì nó lẹ hơn, mà nước lạnh thì nó lâu hơn. okay. Thì nó hở ra mình lấy. Here is a question. Today, I'm turning on my steam boiler. Okay? Because cold outside. On my boiler. This is my joint. This is my joint here. This is my joint. This is my joint here. My joint here. Steam boiler, yeah, above 16 psi. When I turn it on, I have leak right here. I have leak right here. I have leak a little bit right here and right there. What should I do? I have a little bit leak on the manhole. What should I do? You did all the PM already. You change everything. You change the metal gasket, and it's an open season, opening season. You see that? What would you do, Antoine? Tie the box, the bone is tied a little bit. Sai. Let you chip. Theo mình What? đó, cho mình turn off cho cái boiler khám lên uống cà phê không vậy Turn thôi. off the boiler. He said, this is what he said. Mình say turn on the boiler uống cà phê cho tính. Good answer, because khi mình mới bắt đầu turn on cái boiler, of course, all the joint have the leak. Yeah. Khi mà steam nó nóng lên rồi á, cái gas nó nở ra. Spin. Cho nên mình nói là uống cà phê xong mới tính sau. Turn off Để đó. Okay? xong rồi bắt đầu đi uống cà Because phê. all the boiler steam, hot water boiler, when you turn it back on, leave it alone. Yeah. Let it run until the temperature reach up to a certain point. Yeah. All the gas get expanded and then it's closed. You understand? Yeah. Don't assume report right away. You wait, you sit and you wait. Okay? So That would come like condensation. condensation is different. For one in the boiler. Okay? Condensation is different. Okay. Now, during interview, okay? Give them an example. Sir, during the winter season, we start to turn on steam. And we have a lot of leak, but it's not really leak because the gasket is shrink. Because, you know, steam is off. But now, we just turn on the boiler and the steam is running, and then I have to leave it running at least a couple hours and let the steam temperature catch up. And all my gasket now
is expanded and all that stops leaking. Right. Okay? Give them a perfect example, because you do that, you tell them that I have a Deaerator, I know how the steam operates. Right. That Okay? makes sense. Chứ mình đẩy chạy được. Because you sell them the product that you know. You understand? Mấy cái đồ nó chưa có nổi. So don't think that you have a Deaerator and then you know everything. You don't know everything. Okay? I don't know everything yet. Okay? You gotta expand it, get life straight. Yep. So make sure you know. Okay? Now, if a steam generator is running in fully speed, steam turbine is running fully speed, okay? How do you slow them down? We talk about steam turbine now. Steam turbine, how you slow it down? Steam generator. Nó bung ra nhẹ thôi. How you slow it Mấy cái down? ráp kịch đó nó sẽ nở dần. You don't got a VFD? They have a VFD. They do. Nó từ từ. So you will, Mở lại là perfect. is there a set point on it? There's a set point. Guy, you understand this question? Okay, answer it. So can you just like ramp it down with the set point? Yes, that's the first thing you need to do. Yes, because steam generator is operated by what? Power plant, right? Right. Power plant operated by what? Who control the power plant? EMS system, right? Right, yeah. Now EMS system control what? VFD drive, right? Uh-huh. Pump speed, right? Right. That's the first thing you can do. Right. Okay? Right. Because if the steam turbine pump running full speed, you just cannot go there and stop right away. You guys slowly ramp down. Cái đó steam nó đi ra. If you stop it right away, you damage the steam turbine pump and the shaft gone. Blow off. Have you seen the pump blow up and have steam turbine? Cái nắp nó dở đến nó hút luôn. Steam turbine use it in ship, okay, to generate, to run the impeller also. Okay? But to stop the steam turbine, you gotta slow down, ramp down slowly. Right. Okay? How do you cool down a steam turbine when it's running? How you cool down steam? Cool down the temperatures. While it's running. Đúng rồi, nó đi vòng tròn mà. You add more water to it? No, you can't. You add a special oil Oh. for steam turbine to cool it down. So it's like an oil or grease? It's a special oil for steam. That's what DC switch guy. Okay? So what kind of oil is it? It's just like regular oil, but it's made for steam. It's not for like motor oil. No, you're gonna make fire. It's the oil of water products. I forgot the name. Yeah. Okay. Alright, hôm nay anh Hồng không có đây, mình chia sẻ vài lời về cái alignment nha. Anh em nào mà có xe mà làm xe làm thắng xong, thay thắng, thay dĩa, thay bô joint, ok, thì nên đi alignment lại. Ok, cứ đụng vào mà cái dàn suspension á, với là cái dàn thắng, với mấy cái bô joint á, là cái alignment nó quanh off. Nào, những cái thằng alignment á, nó rip you up alive, đem xe vô, ok, nó alignment cho mình, nó làm giả dối, ý là mình đứng đó luôn nha. Tuần sau mình đem lại 4 bánh xe bự alignment off, way off. Okay? I didn't even touch anything. I took the car back alignment. The next way I took back alignment, my all alignment is worse than the first time. So I came back and I said, look, I stand on right screen. I said, make sure double check for me. And I saw him, he moved the wheel like this straight. I said, what happened, man? You did it last week. I said, oh, I don't know. Maybe there's something wrong with your car. Are you agree with that? You stand right in front of the alignment guy. Mình thấy nó làm luôn. Mà nó vẫn vậy đó. Ok. Nó mướn ba cái thằng tầm xào. Mấy cái thằng là he came out from school. Like a Spanish guy that know English, and he just do it. Sometimes he put in a wrench. You don't know which way to turn and mess up your linkage.
your what you call that, control arm. Okay. Now, make sure alignment, guys. When you touch it, bring it back. You want to bring to a professional people alignment. Don't take to the local shop. Okay. You want to take the shop that have a good computer system to align your car. Okay. The car wheel is very expensive. But if it take you to alignment like 6 or 5 times, what happened? The mechanic, the right drive. Cộng đâu? The Cộng rest đâu? system is run on belt. I said some of them. Có số nào Not all. không là còn có dấu cộng của người ta đâu. Phải ca. Chứ qua direct là nó đi thẳng, nó không có xài qua Dấu cộng đâu? chỉ có bằng cái Cái thằng này 50-50 đánh đánh thôi vậy. sợ người quá bạn. Dễ giống như thảm ôm đúng không? Diện thảm mấy cái ôm vô đó gì cả. Có một đâu. Để không đánh mấy cái kia vô. Không được chặt cái đầu đâu. Alright, this is the motor, guys. Mấy tuần trước mình có nói cái này về full sao đúng không? Nhớ không? You guys remember? You guys remember this? This is the coolant tower. Okay? Around here is the nozzle in the bottom of the coolant tower. Okay? This is the nozzle to spray out. Why this nozzle is sprayed ở cạnh phía ngoài của coolant tower? Nó clean, nó đẩy hết ba cái đồ dơ vô ngay giữa. để hút ra. Right? Rồi ở giữa cái coolant tower nó có cái strainer in the bottom. Okay? Nó catch all the trash right here. Okay? Cái trũng Yeah. Cái job của cái nozzle với cái pump này á thì nó phải chạy. Khi nào cái coolant tower nó chạy, cái pump này nó phải chạy để nó đẩy hết ba cái đồ vô giữa cái strainer. Okay? This strainer here, each building you have to clean. Nếu mà cái coolant tower chạy 365 ngày một năm á, you have to pull this strainer every month to clean up all the trash. Để về nữa. Okay? Để về cái màn hình chính đâu. Sometimes cái nozzle này nè, 1, 2, 3 cái nó bị clogged up. Để về cái màn hình chính. Tại vì nước ở trong này nó thổi ra thì có trash đi theo. Nó vô mấy cái nozzle á, mấy cái nozzle cái lỗ nó nhỏ quá, trash cái nào bự quá, nó làm cái nozzle nó bị clogged up. And then you see the nozzle fail. Let's say two of these fail, Màn chính giống vậy nè. right? Đó. So you can see sand right here, dirty stuff right here. Because nó mất hết hai cái đầu rồi. And you see the sand right at the nozzle is not working. And you walk around, you see it. Okay? Now, anh em mà thấy cái system này á, là có thể chứng tỏ bên này á, nó run 365 ngày một năm. If you see the coolant tower, the nozzle like this, that means the coolant tower operate 365 ngày một năm. You cannot turn. Mà thường mấy này nó phải có 2 khung thao, Có 3 cái, 4 cái nữa. Tại vì nếu nó run thì 2 cái cho run, còn 1 cái thì sẽ bơm Chính xác. Yes. mình từng làm biết. Yep, nếu mà có 3 cái, 4 cái thì mình shut down được một cái, play off, Chỉ có được clean 1 up, cái thôi. clean up. Nhưng mà cái này mà shut down mà bỏ lại không đúng á, là nó sẽ bị dễ trip cái boiler, nó bị nước á, Yep. nó bị pressure là nó dễ trip. Phải biết cách bỏ lại. Yep. So, Xả ra thì dễ, mà bỏ vô lại mới là cực kỳ khó khăn. yep. Nha. Dùng Cái nước của nó mà nó bị bubble á, là nó sẽ vô trong đó là cái mở lên cái boiler trip liền. Hello? Nó không đủ pressure. Ồ, cái cục bộ ở trong nước đó hả? Yep. Phải biết cách bỏ lại. Tại vì quay mình có 2 cái quấn và 1 cái standby cũng rất là bỏ từ như vậy. Lúc mà Càng cái nhẹ nước càng hả? tốt. Quen. Thì nó không có bị Anh kêu cha làm pháp được gì cho nó phao anh. Hả? Nó đi trong cái thời gian Chảy không? luôn đúng không? Mình chảy. Còn đi không? Trong đó nó ghi Không khỏi à. Không được. Phải bỏ nhẹ, đừng cho có air này. Okay, guys. So this is the coolant tower. So they have a pump down here. This pump here is circulating on the nozzle, but I draw out so you guys can see better. Okay. If this pump is not working, you gotta change it. Okay. Now cái pump cái này á, có lắm lúc á là nó bị hư cái seal nhiều lắm. Okay. Cái seal của cái pump á, tại vì nó chạy cùng với coolant tower, cái seal của nó yếu lắm. Cho nên every year you see the pump, the seal is leaking. So all you need to do, shut off the two valve right here.
and then you Yeah, just remember. shut off. Shut off the valve and change the seal. Yeah. Okay? It's very easy. Okay? Now, every pump they design, there should be shut off valve. Input and output. So don't worry about that. Okay? So make sure you remember, okay? Now, coolant tower motor. Từng gì rồi mình mới thay hả? Mình Từng trước khoan Friday hả? hả? Có nghĩa là từng rồi từng trước á, Ok. mới tay Tuần trước á là hình như là thứ tư thứ năm đó. thứ năm thứ tư. They change the coolant tower. Các anh em phải để ý nha. Original coolant tower. Original. Cái motor của nó là seal bearing đúng không? Siêu nha. Seal bearing. Mà nãy đem nó qua cái siêu. Tại sao là nó seal bearing? Tại vì cái motor đó nó nằm ở ngoài trời. Mày tổng lên. Nó chổng lên, Đứng gì? chổng lên đứng như này. Ok. Thì cái thằng contractor á, nó đem cái motor thứ hai đó nó thay. Cái motor đó là không có seal mà grease the bearing. Cũng chổng lên. Khác nhau. Cái thằng grease cái motor, cái thằng seal bearing nó khác nhau cái gì? Cái thằng siêu thì nước nó vô không được. Còn cái thằng rồi đẩy ngoài trời thì nước sẽ nó vô cái motor. No, hồi nãy mình nói là cái seal bearing với là cái grease bearing khác nhau cái gì đó, hồi nãy mình nói vậy đó. Cái key trong cái siêu này nó nằm trong đó luôn, không thể nào thay được. Còn cái thằng kia có thể bị mất cái Nếu mà thằng kia, cái thằng kia nó mà ví dụ 3 tháng á, siêu là mình nói cần cái hàng ngoài á mình phải vô mỡ bò, thằng kia là siêu. nếu mà mình quên 6 tháng sao đúng không? Thường thường 13 tháng mình cho vô mỡ bò. Bây giờ mà có cái nó quên 2 năm trời không vô mỡ bò siêu sao? nó là siêu nó bị Nó bị cháy liền, cháy cái ổ đạn. Mà cái thằng siêu qua 2 năm cũng không sao hết trơn á, tại vì nó nằm trong ổ đạn rồi. So that's a different. Cái mỡ bò Ok. cái thằng siêu lúc nào Nếu mà làm tốt en- hơn cái thằng Nếu mà những thằng mà làm engineer nó đặt thì thích siêu hay là không siêu? siêu. Tại sao? It's lazy. It's lazy. Hey, you need to do the BM. Mình mới say không, tại sao mày không có order siêu? Nhưng mà bây giờ nó order rồi. Ok? Thì mình Có thể thì bây giờ cái công việc đó lại khác. Cứ 3 tháng á, tụi này phải mà ra nó bơm grease vô. Ok? Nhưng mà các bạn lâu ngày quá mà pump cái siêu motor mà chốc lên vậy á. Right? Khi mà pump grease vô á, mà cái motor nó siêu á thì mình pump sao? Anh Hải? Anh Hoàng pump siêu làm sao? thì ở cái motor á, Mình mỡ bò vô á. nó có cái nút ở bên hông mình có Pump siêu vô điện thoại chứ? dạ rồi Vô ngồi đi. thì mình check cái motor nó ngục thường thường xung Bây quanh giờ á, ví dụ đây cái motor đi. dạ Fitting green over here. dạ Nó đứng thẳng vậy, anh pump sao? Trước khi anh pump sao? thì bây giờ mình phải coi cái đó nó có cái lỗ đặng cho mình Có cái lỗ. dạ đặng cho mình không vô Cái lỗ. Rồi anh mở cái lỗ ra đúng không? dạ giật cái đó ra giật cái nó có cái nắp nó có cái cáp á mình bật cái cáp thì mình bỏ cái mình bơm cái viết vô Là một đầu thôi hả? đâu mình phải coi nó có bao nhiêu cái chứ thôi Nó lại bao nhiêu cái gì? ví dụ mình coi cái bao nhiêu cái lỗ, bao nhiêu cái lỗ làm nói quá. Ý không nói nè, bây giờ cái này nằm ở trên nè. Dạ. Ok, đầu nào là đầu bơm mỡ bò vô. Anh cho mình một đầu đi, đầu bên này đúng không? Đúng không? Anh có cái lỗ này anh rút nó ra nó bơm vô đúng không? That's it. đâu You gotta take the bottom phải mở cap ra, off. nó không có nó không vô được. Mở ra cái phải Rồi là nó sẽ có hai cái lỗ đủ xích nhau. nó có một cái plug và một cái refeeding thì mình phải mở plug ra mình plug cái Củ ra, ra. rồi mình lấp nó lại xong Ở bắt trên này có mình bỏ refilling nè. pin vô. Ở đây cái plug nè, ok. Dạ, mình mở cái plug ra. Plug nè, Nhưng mà hai đầu. Cho mình đây dầu chi gì á. Vậy Rồi nó hai cái cái lỗ đủ như xích hai nhau. dầu Rồi bỏ xe hai bơm thì cái thằng mới nó vô thì nó đẩy cái củ đi ra. Đó. Khi mà anh bơm cái mỡ bò vô á, anh mở cái này ra nè, pump nó nè, all grease coming out first Yeah. Yeah. before you do that. You have to plug Rồi lấy thằng này lấy thằng kia ra đó. Thì cái seal bearing á thì tụi này không có làm vậy. có hoạt động luôn. Five time alignment, you didn't get it right. Lock steam. What happened? What? Xả nó ra mở steam. Xe mới cũng vậy nha. Cái này là mà xe nào mà 200.000 mai trở lên thì nó bị. vào cái bò vào có mấy xưa nó có work. The bearing, the holder wheel, Nó stuck. the bearing inside the wheel. Okay? Mà nước không Cục đạn á là nó bị loose rồi. If you jack up your car, you jack up your car, okay? You jack up your car and you shake the wheel.
If the wheel make noise, that means the bearing is gone. Bearing gone. No matter what you try alignment, it go back to the same way, guys. Jack up the wheel in the back. Every now and then, once a year, you guys need to do that. Jack it up and put your hand like this and try and shake it. If you think that is shaking, something wrong on your wheel. Okay? It's very old car. You gotta shake it. If a new car, if you go to the new car, you try and shake it, it won't move. It's very tight. But you shake like that, either the arm nó bị loose nè, nó bị mòn nè, cột đạn á. Tại xe nào mà trên 200.000 mai là cột đạn phải thay. Ok? Hai ổ đạn hai bên á, mình hai ổ đạn nó hơi phê nha. Hay cái là phê lắm. Phê lắm. Mà cái bạc đạn đó mà nhiều khi nó không có bị close, nhưng mà nó bị giống như cái viên đạn, cái bô ở trong đó nó bị cháy ra. Yes. Thành ra đó là giống như nó chạy nó không có smooth nữa, chạy nó kêu gần. Đúng rồi. Xe nào mà trên 200.000 mai á là cái dầu nó bị khô rồi. Ok. Cái dầu nó bị khô rồi. Giống như xe mình giờ đang chạy có dàn trống đảo cũng nghe chúng ta. Rồi đằng sau cái ổ đạn á, nó có cái miếng 500 ở đằng sau á. Nó có tắt phút. If that miếng 500 nó còn mất đi, if you lost it, you need to replace it. So you got to change it out. Okay. Thay cái đó là cần mua cái kit của nó là cost about $60. You have the kit, you can change yourself. It's very easy. Okay. Nào xe nào trên 150.000 mai, 200.000 mai, please change it and take alignment. Tại vì các bạn đi alignment nó cũng go same thing again. Okay. Make sure you do that. How much mileage in your car? 165,000. It's time for you to do, buddy. Now bearing không có last long. Okay. Bây giờ làm 20 giấc mua mẹ cái chiếc cơ điện có 110.000 nhiêu mà quá. Come on guys, let's take a break. It's chicken. It's chicken. Hiểu chưa? Để vĩnh viễn khi nào nó bên thôi. Còn mà cái motor mà nó anh thôi gì rồi anh Minh với mình nó mới khổ cái này nè. Cứ mỗi lần làm PM nó phải mở thằng thau này ra, bơm gri ra hết thì nó cực cho một tí. Ok. Nhưng mà mình nói vậy mình chia sẻ kinh nghiệm. Khi nào á mà order lại cái motor đó anh em mình happen nữa ở trong building á, mình phải quyết tâm kêu nó order cái seal bearing của original manufacturer. Mình nói là original nha, OEM. Đừng để cho tụi contractor order cái motor re. Ok. Tại vì cái tụi cool thao á nó recommend mình cái nào của motor của OEM bỏ lại y chang cũ vậy đó. Nó có bán ngoài thị trường. Nhưng mà tụi contractor á muốn rẻ hơn. Nó muốn rẻ hơn. Không phải, tại vì cái ri này á nó mau hư hơn cái thằng. Tại vì nước cái nước nó vô, nước nó vô rồi bụi bặm này nó bay vô rồi nó bị bị ấy. Anh mà anh bơm nhiều đi cái đó ở trong mà bên trong nó cái trục đi lên dưới này nó có một cái siêu dưới này mà nó hơi nứt bể đi. Hết ba cái âu đó đi xuống dưới lại cháy thì dễ cháy. Nhớ không? Nó thiệt. Ok. Khi độ motor nằm thì dễ, motor nằm là good nhất, mà lại đứng là không bao giờ. Thì nó recommend là motor nằm mà, nhưng mà có những cái giống như cái là phải bắt buộc phải làm đứng thôi. Nhớ câu mình nói nha. Để cháu gì đâu. Motor đứng, mình đòi motor nằm. Motor nằm good hơn motor đứng. Rồi bắt buộc. Lý do là sao nữa? Đứng giờ là bắt buộc phải cho lý do. Bên nằm thì nó 3 lần hơn. Thứ nhất là 3 lần, thứ hai là nó ít variation hơn. Ít nên khi nó chạy nó ít hơn, và thứ hai nữa là giống như mình nói cái ổ đạn đó, nó đứng lên nó ổ đạn nó chạy á, nhiều khi nó chạy nó đè xích đắp quá chưa hết, nó đè xuống rồi nó chạy xuống, cho nên nó dễ mau hư hơn. cái này có mấy năm còn cái siêu. Còn sơ việc ngày kia hàng nằm nó dễ hơn hàng đứng như vậy. Phải cái nằm khỏe hơn. Cái nằm khỏe hơn. Nằm xuống nằm nó sướng hơn. Ok. Không phải lúc nào mà chạy siêu nó tốt hơn. Còn cái thứ hai, tùy theo cán xài siêu chứ mà cái nào không siêu. cái này anh em biết hết trơn á, mà mình không biết anh Quang biết hay không thôi. Biết chắc biết rồi. Cái motor nằm ở ngoài của cool town này, ok. Bây giờ mình thí dụ đi, cái này là cái cover của cái motor này, cái này kêu cái gì? Cover gì? Cover cap đi, cho cái electrical đi, đúng không? Ok. Đố anh Quang hay là đố Quang đi được hả? Đỡ hết luôn. Đố Quốc luôn. The motor cap
outside, where outside, the motor is for cooling down, outside, okay? If you open this cap, what happened when you do PM? You gotta check what? Pickle head, right? Pickle là ba cái nụ dây á, phải check đúng không? Tại sao mình phải cần check? Tại sao mình cần check anh Đăng? The pickle head like a motor, ba cái bundle wire. Inside this motor, when you open the cap, you see the bundle. Why do we need check? Make sure it's high. Huh? Road connection. everything tight so it won't vibrate and then we arc and Okay. And what else? Corrosion. Corrosion rồi. Và lý do tại sao mình phải open? Để mình check corrosion, anything grinding, or anything leak inside đúng không? Mà khi các bạn open rồi á, là phải cần chuẩn bị cái gì trước? Seal. Cái Gas. nó có cái gasket. 99% mình nói các bạn nha, tất cả hết thằng engineer nó open cái này không bao giờ có cái cassette để lại. Nó dùng cái cassette cũ để lại, nước leak vào. That's what happened me. Giả sử mình không có gasket, mình có loại seal, liquid seal nào không? Nếu mà có liquid seal mình cũng nên xài. Sử dụng luôn. Nếu mà các anh nào mà sử dụng cái old gasket put it back, bên là ngoài trời mình dám bảo đảm một trận mưa thôi nó vô lúc luôn. Bị cháy hai cái luôn nè. nó có độ ẩm, cái nó có môi trường sẽ có nước ở trong. Ok. Cái máy này anh mở ra bắt buộc phải thay cái mới. Nếu mà nào mở, vậy chứ không ở ngoài trời là nếu mà mở ra thì dùng mua cái cork tube black, nó kêu là rubber corking gasket á, chạy vòng vòng á, sau cái cũng vẫn dùng cái cassette cũ overlay on them, ok, xong rồi nha, lấy cái silicone á, Đi vòng chui ngoài. đi vòng lại, Vòng ngoài. vòng đằng sau luôn. Không thôi á, ở ngoài trời mà nước mà nó vào cái head á, là cái VFD nó báo hiệu gì? Full start. Mà khi mà full start á, nó mới là ground nó có thể để là ground. for store, còn không tôi để là gọi là gì Cái gì full này? Ground không phải grounding nó để grounding for. ground full. Yeah. Khi mà ground full rồi, what happened? What happened when the motor give you the signal ground full? Chạy mình. Nếu mà Anh qua anh lên nghề điện, Nó chạy Nó không chạy nữa. nó không chạy nữa. Đó, So, what happened to the motor cả? mấy dây tạm đi nữa giờ sao Bây giờ mình làm cho hết ground full rồi, cái motor nó còn sử dụng được hay không? That's the question I need to ask. Mình make sure thôi. Phải open again, check again. Maybe. Khi mà cái motor các bạn nha, mà nó bị ground full rồi nha, chắc chắn nó rào. chắc chắn là nó motor dẫn luôn rồi. Còn không phải chạy. Cho dù các bạn uống lại, clean up lại, làm lại, tại vì nước nó vào nó bị ground full rồi, bây giờ là không có cách nào cứu vãn được hết. Short circuit rồi là cái wire này nó bé rồi, chạy chút là nó bị lại á. Khi mà nước vào rồi đừng sử dụng nữa. Ngày chiều nó cũng bị lại. That's why I told you. You buy a Tesla car, flood it. You know that? Or Tesla flooded, or the engine motor is gone. Dead. Tesla flooded. Anything go to the circuit board with the electronics, done. định mua chiếc khỏi. Okay? Nó dùng này được, dùng này xài được. Yep. Dùng này mua cái xài điện được, chứ còn dùng Ford đừng nên mua. Còn ở dưới đó là nước vô cái là xong mẹ xe. Mua tàu Tesla. Tao Tesla. Ok. Còn một cái cuối cùng nữa chúng ta đi dismiss class nha. Còn 12 mấy nữa. What is right here? Right there. Right there. Cái đó cái gì vậy? Thôi chưa rồi. Các bạn thấy bên của mình rồi đó. Right there. Cái pipe này á, cái này nè, nó sẽ đi ra ngoài vậy nè. dễ lớn rồi. So this is going to go outside, outdoor. Rent out. Ven hả? Vent. Yeah. Nhưng mà cái gì ở đây? Vậy giống như là cái trong đó nó có. Tại sao là nó đặt cái air vent ở đó? Mà tại sao mà cái air vent này nè, nó bắt vô cái chiller chạy ra ngoài khỏi bên luôn, mà tại sao nó design like that?
cái non stop kêu là cái e mà nó Dạ. áp suất nó mạnh quá không, nó chạy Và cái này á, nó cái cần phải đẩy đâu mà cái này nằm bên low side hay là bên condenser hay là evaporator? evaporator. Còn condenser. Okay. Condenser because cái evaporator là No, vậy là condenser tại vì có nước này kia nó e nó lấy ra ngoài. because còn cái evaporator đã close loop rồi. Hello, hey, he said that cái ven này nước vô nhiều quá thì nó ra cái ven. No, E nó e, cái là e thôi. Không có e. Không có e. Nào nước ở condenser á là nước ở ngoài cái ống hay là trong cái ống? Ngoài cái ống. nó là open nước. Hả? Nước ngoài cái ống hả? Nó trong ống chứ. Cái nào? Nó cái condenser. Mỗi lần mình phân súp á, nước tại sao mình phân súp mỗi năm? Nước nằm ngoài cái ống, cái nằm ngoài nằm trong. Hả? Sai. Nước nằm trong ống chứ. Nước nằm trong cái ống. Ok. Cái cho nó chạy vô, nó chạy vô, Chưa mà. nó chạy vô để chơi cái Cái nói là Chưa đâu. Chúng ta là tôi mà. This is chiller. Ok. Nước không nằm ra trong cái ống. cái thuốc Đúng không? So, ở ngoài cái ống có cái gì? Boiler với chiller nó khác nha. Hả? cái boiler thì nước nằm bên ngoài, Nhiều water thuốc nó phải Cái boiler thì nước nằm ngoài cái chiêu là như mà cái chiêu là nước nằm ở cái trong cooling mà cái nằm trên đầu cái của nó cái đó là xúc vậy đó. từ sau mình nói chuyện cái ống. Hey guys, wait. Nước nằm trong cái ống. Ở ngoài là freon. Dạ. Rồi có ngoài freon đúng không? Tại sao nó có ven nằm ngay đó? Ở đây nó có cái đồng hồ nữa nè. Pressure gauge, ok, reading phải không anh? Đúng rồi. Cộng trăm gì đó. Why there's a vent right there? Em có chiều tôi cũng vậy đấy. Khi mà nó overpressure thì cái van nó sẽ nhả nó bị Thank you, master. Deaerator. Anh Hòa thấy lời chưa? Tại vì overpressure nó có cái van ở đó. Cái van nó design thí dụ 100 psi thì nó maintain cái pressure. Anything above 100 psi release vào. Release vào. Ok. Cái xếp thì vào không? Now, tại sao không brought up cái Boiler thì xếp tiền vào. tại sao không brought cái release vào? Nghe relief vào. Tại thằng này á, cái van của nó, cái van của nó nằm vậy nè. Kêu là relief vào. Ok. Nó bị chia off. Nó bị chia off to one pipe. Nó có ba. Boiler heater cũng là xếp tiền Nó có ba cái bằng ở đây. Cũng xếp tiền vào. Ok. Để làm cho dễ nhá. This ball here, Chỉ có relief vào. when it over pressure, the ball open it and release the pressure. Ok. Nhưng mà lắm lúc cái pressure của cái condenser á, bị hư rồi. nó over pressure. Bây giờ mình nói nè, hai lý do tại sao nó over pressure. Hai lý do tại sao. Hỏi cho là một câu rồi. What two reasons why the condenser head pressure so high and the valve is not released outside. Why? Two reasons. Hồi đó giờ mình chưa dạy cái này. Two reasons on the chiller. Why? The head pressure so high. Yep. Number one reason. There's no flow. Wrong. Number one reason. Head pressure high. How? Oh, cause low freon. nghĩa là nó ra Low on freon is head pressure down or up? Down. Down. High freon. High freon. Okay. How is high freon get inside? The people who work pump on the system. Overcharge. You bring the pressure. Number two is very important. Why pressure so high? You got number one already. You say you don't know, I'll tell you. Oh, maybe some with the valve. The valve nó bắn. The TSV valve. No. nó bị stuck, nghĩa nó bị stuck nó bị No? Okay, guy, I'll tell you the truth. Number two reason. Tại vì á, cái chiller tube này á, là condenser. Cái tube nó bị leak, bị có pinhole trong á, nước nó vào. Thì what happened? Nó nhân lên cái pressure áp suất đúng không? Nước cái freon mà. Thì nước vào nó phải kiếm đường ra chứ. Áp suất phải đẩy lên, đúng không? Một là bị leak, hai là overcharge. Giờ hiểu chưa?
Tại vì nước kia water tube chiller mà, condenser. If the tube leaking, where the water go? Right? Yep. It haven't mixed with Freon. The pressure jack up, guy. That's it for today. Thank you. Okay?